Tại xưởng sản xuất cơ khí Hồng Nho, không khí tấp nập với các đoàn xe lần lượt ghé thăm, mang theo sự háo hức của những chủ xưởng. Nhà đầu tư muốn tìm hiểu và tận mắt chứng kiến hiệu quả của những chiếc máy băm Hồng Nho. Tại đây quý khách được trực tiếp xem máy vận hành, trải nghiệm thực tế hiệu quả băm, đánh giá chất lượng trước khi đầu tư. Chúng tôi luôn khuyến khích khách hàng ghé thăm trực tiếp vì sự minh bạch, tin cậy và hài lòng của khách hàng chính là tiêu chí hàng đầu mà Hồng Nho hướng tới. Hồng Nho, nơi niềm tin được khẳng định qua chất lượng sản phẩm và trải nghiệm thực tế. Liên hệ tư vấn và đặt lịch tham quan.